Hi, chào các bạn. Hôm nay thì Hiệp sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để chúng ta tăng cái lượt comment ở trên video TikTok. Ví dụ như các bạn đang bán hàng, muốn seeding, muốn tạo cái điều hướng người dùng hoặc là muốn kiểu video của chúng ta có được nhiều tương tác hơn, các bạn có thể sử dụng cái tính năng tăng cái lượt comment ở trên TikTok. Và cái này nó khá là hay. Ví dụ như các bạn đăng video mà các bạn muốn kiểu định hướng người dùng này, hướng dẫn cho các bạn làm những cái video comment, hay là các bạn đang livestream mà các bạn muốn kiểu có cái comment cho nó có tương tác chẳng hạn đi. Để tăng comment ở trên video thì các bạn sẽ truy cập cho mình cái website có tên là lêduhiệp.com. Đối với website này thì các bạn có thể sử dụng được rất nhiều tính năng, ví dụ như kể cả tăng mắt xem, tăng lượt tim, tăng follow và cả tăng comment nữa. Rồi, để truy cập website này thì các bạn sẽ search cái từ khóa là ở trên Google cho mình nhé. Các bạn sẽ tìm cái từ khóa là lêduhiệp.com. Các bạn có thể tìm hoặc là truy cập thẳng luôn cũng được. Sau đó thì nó sẽ xuất hiện cái website như thế này. Các bạn sẽ tiến hành là bấm vào nút đăng ký cho mình nhé. Ở đây thì nếu như bạn nào là lần đầu tiên sử dụng hệ thống thì các bạn sẽ tạo một cái tài khoản mới hoàn toàn và các bạn sẽ nhập những cái thông tin. Mình sẽ điền và đăng ký mẫu cho các bạn xem nhé. Đó, tài khoản, số điện thoại, email và mật khẩu. Sau đó các bạn tiến hành đăng ký và đăng nhập vào trong hệ thống là được. Rồi, tài khoản này thì các bạn kéo xuống phía bên dưới này. Sau khi đăng nhập các bạn kéo xuống phía bên dưới thì sẽ có một cái mục là tăng cái lượt comment và bình luận nhé. Ở đây có nhiều tính năng ở trên TikTok nhưng mà mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để tăng cái lượt bình luận ở trong video này. Và các bạn vào đây thì các bạn sẽ thấy chúng ta có 1, 2, 3, chúng ta có rất nhiều server khác nhau để tăng cái lượt bình luận. Và để tăng cái lượt bình luận thì các bạn sẽ làm cho mình các bước như sau. Đầu tiên thì các bạn sẽ chọn server mà các bạn muốn chạy. Ví dụ như ở đây thì mình sẽ chọn là server 1 chẳng hạn đi, hoặc là server 2. Và mình sẽ quay lại ở trên kênh TikTok của mình. Mình sẽ click vào video mà mình muốn tăng comment. Các bạn sẽ ấn vào nút 3 chấm phía bên phải màn hình và chúng ta sẽ ấn vào nút sao chép liên kết để tiến hành lấy link của video cần tăng lượt comment. Và sau khi các bạn đã sao chép được cái đường link của cái video đấy rồi thì các bạn sẽ tiến hành dán vào đây nhé. Tuy nhiên để tăng cái lượt bình luận thì các bạn sẽ phải nhập cái nội dung. Mỗi hàng sẽ là một cái lượt bình luận. Ví dụ như là mình sẽ viết mẫu cho các bạn xem một số những cái bình luận chẳng hạn đi. Đấy, các bạn muốn bình luận cái nội dung gì thì các bạn comment vào đấy nhé. Lưu ý các bạn không được comment những cái từ khóa nhạy cảm ở trong này thì nó sẽ không có tăng được và nó sẽ bị chặn. Thế nên là chúng ta không có búp được nhé. Thì các bạn chỉ được comment những cái từ được phép thôi. Đấy, thì mình sẽ viết mẫu cho các bạn xem thử coi. Ví dụ như mình sẽ búp cho các bạn là tầm 10 comment đi nhé. Và các bạn nhớ nhé, các bạn phải nhập ít nhất là từ 10 cái bình luận trở lên. Đó, mỗi hàng là một cái nội dung bình luận của chúng ta. Các bạn muốn bình luận khác nhau thì chúng ta sẽ xuống hàng. Thì mỗi hàng chúng ta sẽ là một cái lượt bình luận. Được chưa? Và sau khi mà các bạn đã tiến hành là chọn được những cái nội dung thì các bạn sẽ viết không quá dài và cũng không quá ngắn nhé. Chúng ta sẽ viết là vừa vừa thôi. Đấy. Và sau đó thì các bạn nhập xong số lượng xong thì các bạn sẽ tiến hành là chúng ta sẽ tiến hành là nhập số lượng này. Ví dụ như mình chọn số lượng là 10, đúng với cái số lượt mà mình đã nhập. Sau đó thì mình ấn vào nút tạo tiến trình và ấn vào nút đồng ý để tiến hành tạo đơn. Và sau khi các bạn đã tiến hành là nhập nội dung rồi, nhập link rồi, các bạn tạo đơn, các bạn đợi một chút thì nó sẽ báo trạng thái thành công như thế này là được. Đó, hệ thống của chúng ta đã ghi nhận cái lượt book bình luận của chúng ta rồi và các bạn chỉ cần chờ đợi cái lượt bình luận này lên thôi. Thì đây cũng là một trong những cái thủ thuật mà những cái mẹo để giúp chúng ta có thể tăng cái lượt comment hoặc là lượt tương tác ở trên video để cho cái video của chúng ta trông nó uy tín hơn, trông nó có tương tác hơn. Đấy, hoặc là các bạn nếu như các bạn mà ở trong phiên live các bạn cũng có thể book được. Nhưng mà các bạn nhớ nha, nếu book cho live stream thì các bạn phải chọn server 4, những cái server có tốc độ cao, bởi vì live stream thì chúng ta phải book những server nhanh. Đấy, ngoài ra ở trên hệ thống có rất nhiều tính năng khác thì các bạn cũng có thể tự trải nghiệm nhé. Có cả các cái dịch vụ về Facebook, về Instagram, về TikTok nữa và có rất nhiều tính năng thì các bạn có thể tự trải nghiệm nhé. Chào các bạn.